Xin chào các bạn. Ngày 15 tháng 6 tới, vòng loại thứ 2 bảng G của World Cup 2022 khu vực châu Á sẽ kết thúc. Trận đấu được chờ đợi nhất của các đại diện Đông Nam Á tại loạt trận cuối cùng này là trận đội tuyển Việt Nam gặp đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Có lẽ vì vậy mà khá nhiều bạn đã gợi ý cho 5 phút thôi làm về chủ đề so sánh giữa hai quốc gia. Cho nên hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục so sánh về các vấn đề địa lý, dân số, kinh tế và quân sự nhé. Trước tiên là địa lý. Việt Nam tên gọi chính thức là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, là quốc gia nằm ở cực đông của bán đảo Đông Dương, thuộc khu vực Đông Nam Á, với diện tích là 331.699 km2, đứng vị trí 65 thế giới, kéo dài từ vĩ độ 8 độ 27 phút Bắc đến 23 độ 27 phút Bắc. Còn các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, hay còn gọi là UAE, viết tắt của United Arab Emirates, là một quốc gia ở Tây Á, nằm về phía đông nam của bán đảo Ả Rập trên vịnh Ba Tư. Đây là quốc gia theo chế độ quân chủ chuyên chế liên bang, gồm 7 tiểu vương quốc. Abu Dhabi đóng vai trò là thủ đô, Cayman, Dubai, Fujairah, Ras Al Khaimah, Sharjah và Al Quwan, với tổng diện tích chỉ bằng 1/4 diện tích Việt Nam, cụ thể là 83.600 km2. Quốc gia này nằm trong khoảng vĩ độ từ 22 độ 50 phút Bắc đến 26 độ Bắc, cùng vĩ độ với tỉnh Hà Giang của Việt Nam. Quốc gia này phần lớn là một vùng đất khô cằn với những sa mạc cát rộng lớn, nhưng cũng được đặc trưng bởi cồn cát, ốc đảo, núi đá, thung lũng, đầm lầy, rừng ngập mặn và đồng bằng muối. Dọc theo bên dưới phía đông là dãy núi Haza chạy theo hướng bắc nam. Điểm cao nhất ở quốc gia này là nằm ở Jebel Zayt, gần Ras Al Khaimah, cao 1.934 m so với mực nước biển, nhưng vì đỉnh núi nằm ở phía Oman, cho nên đỉnh Jabal Zibi cao 1.500 m là đỉnh núi cao nhất ở quốc gia này. Việt Nam là một quốc gia nhiệt đới với địa hình phần lớn là đồi núi, chiếm 3/4 diện tích lãnh thổ, nhưng chủ yếu là đồi núi thấp, còn đồng bằng chỉ chiếm 1/4 diện tích lãnh thổ. Đất nước bị chia thành miền núi và đồng bằng sông Hồng ở phía Bắc, dãy Trường Sơn, Tây Nguyên, đồng bằng duyên hải miền Trung và đồng bằng sông Cửu Long ở phía Nam. Điểm cao nhất là đỉnh Phan Xipang, cao 3.143 m. Về khí hậu, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất có khí hậu cận nhiệt đới khô hạn, với mùa hè nóng và mùa đông ấm. Các tháng nóng nhất là tháng 7 và tháng 8, khi nhiệt độ cao nhất trung bình đạt trên 45 độ C. Đỉnh điểm là vào tháng 7 năm 2002, nhiệt độ được ghi nhận là 52,1 độ C. Nhiệt độ thấp nhất là vào tháng 1 và tháng 2, trung bình từ 10 đến 14 độ C. Tuy nhiên, nhiệt độ thấp nhất từng được ghi nhận tại đây là âm 5,7 độ C vào tháng 2 năm 2017. Và quốc gia này thỉnh thoảng cũng có tuyết rơi tại dãy núi Jebel Zayt ở Ras Al Khaimah. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất cũng có lượng mưa trung bình hàng năm khá thấp. Ở vùng ven biển có lượng mưa dưới 120 mm, còn tại một số vùng núi, lượng mưa hàng năm thường cao hơn là 350 mm. Tại Việt Nam, dọc theo lãnh thổ trải dài, khí hậu Việt Nam phân bố thành 3 vùng. Miền Bắc có khí hậu cận nhiệt đới ẩm, miền Trung mang đặc điểm khí hậu nhiệt đới gió mùa, trong khi miền Nam nằm trong vùng nhiệt đới Savan. Nhiệt độ trung bình hàng năm ở đồng bằng nói chung hơi cao hơn so với vùng núi và cao nguyên. Dao động nhiệt độ từ mức thấp nhất là 5 độ C từ tháng 12 đến tháng 1. Thậm chí, năm 2016, nhiệt độ Sapa giảm xuống tới âm 4,2 độ C. Đây cũng là khu vực có tuyết rơi hàng năm ở Việt Nam. Và nhiệt độ cao nhất dao động ở mức 37 độ C vào tháng 7, đôi khi lên tới 40 độ C. Về dân số, theo Quỹ tiền tệ quốc tế, thì các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất có dân số là 11.077.000 người. Tuy nhiên, người nước ngoài và người nhập cư chiếm tới 88,52% dân số, trong khi cư dân bản địa chỉ chiếm 11,48%. Còn Việt Nam có dân số nhiều gấp 9 lần, với 97.406.000 người. Việt Nam cũng có mật độ dân số khá cao, lên tới 294 người trên 1 km2, còn mật độ dân số của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất chỉ là 132 người trên 1 km2. Về kinh tế, năm 2020, Việt Nam vươn lên trở thành nền kinh tế thứ 36 thế giới, đạt 340 tỷ 820 triệu đô la Mỹ. Theo đó, GDP bình quân đầu người chỉ đạt 3.499 đô la Mỹ. Trong đó, lĩnh vực công nghiệp và dịch vụ là ngành đóng góp lớn cho nền kinh tế, đặc biệt là sản xuất các mặt hàng công nghệ cao như máy móc, thiết bị điện tử và linh kiện. Còn các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, nền kinh tế quốc gia này vẫn còn phụ thuộc nhiều vào nguồn thu từ dầu mỏ và khí đốt tự nhiên.
Năm 2011, xuất khẩu dầu mỏ chiếm 77% nguồn thu ngân sách nhà nước của quốc gia này. Về phần dầu mỏ, chúng ta sẽ tìm hiểu ở cuối video. Các bạn nhớ xem hết video nhé! Năm 2020, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất là nền kinh tế thứ 34 thế giới, trên chúng ta 2 bậc với 354 tỷ 280 triệu đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người gấp 9 lần Việt Nam, lên tới 31.983 đô la Mỹ. Nếu xét theo sức mua tương đương thì tổng GDP của Việt Nam đạt 1.060 tỷ đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người đạt 10.882 đô la Mỹ. Còn các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất có GDP theo sức mua tương đương là 650 tỷ 830 triệu đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người vẫn cao hơn 5 lần so với Việt Nam, đạt 58.755 đô la Mỹ. Về quân sự, các số liệu năm 2021 cho thấy các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất có nền quân sự đứng thứ 36 thế giới, còn Việt Nam có nền quân sự đứng thứ 24 thế giới. Trong khi Việt Nam dự trì khoảng 6 tỷ 390 triệu đô la Mỹ cho quân sự trong năm 2021, thì các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất dù có nền kinh tế tương đương, nhưng quốc gia này chi tới 23 tỷ 195 triệu đô la Mỹ cho quân sự, gấp 3,6 lần Việt Nam. Quân số. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất hiện duy trì 65.000 quân, toàn bộ là quân thường trực, trong khi Việt Nam là một trong số những quốc gia duy trì đội quân lớn nhất thế giới, với 5.522.500 quân. Trong đó có 482.500 quân thường trực và có tới 5.040.000 quân trong lực lượng bán quân sự. Không quân. Hiện nay các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đang sở hữu 100 máy bay chiến đấu, bao gồm 45 chiếc Mirage 2000 xuất xứ từ Pháp và 55 chiếc F-16 của Hoa Kỳ. Quốc gia này còn sở hữu 20 máy bay tấn công hạng nhẹ AT-802 do Hoa Kỳ sản xuất. Ngoài ra còn có 41 vận tải cơ, 223 chiếc trực thăng và 30 trực thăng tấn công. Còn Việt Nam sở hữu 75 máy bay chiến đấu, trong đó có 34 chiếc Su-22 và 6 chiếc Su-27 từ thời Liên Xô và 35 chiếc Su-30 của Nga. Ngoài ra, Việt Nam cũng sở hữu 39 vận tải cơ, 99 chiếc trực thăng và 25 trực thăng tấn công. Trong khi các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất có 43 sân bay đang hoạt động, thì Việt Nam có 45 sân bay đang hoạt động, bao gồm cả sân bay lưỡng dụng, sân bay dành riêng cho quân sự và sân bay dịch vụ. Lục quân. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất hiện chỉ có 434 xe tăng, toàn bộ là dòng Leclerc do Pháp sản xuất. Tuy nhiên, quốc gia này có tới 8.750 xe bọc thép chiến đấu, một phần do các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất tự sản xuất. Ngoài ra còn có 180 pháo tự hành, 76 pháo kéo và 112 dàn phóng tên lửa. Còn lục quân Việt Nam hiện nay đang sở hữu lượng xe tăng gấp 5 lần với 2.155 xe tăng, trong đó có các loại tăng chủ lực như T-90, T-62, T-54 của Nga và Liên Xô, nhưng cũng có cơ số xe tăng Thai-59 xuất xứ từ Trung Quốc. Tuy nhiên, lượng xe bọc thép thì lại ít hơn với 5.500 xe bọc thép chiến đấu. Ngoài ra, Việt Nam còn có 100 pháo tự hành, 1.120 pháo kéo và có tới 810 dàn phóng tên lửa. Hải quân. Hạm đội hải quân của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất hiện chỉ có 9 tàu hộ tống, trong đó có 1 tàu hộ tống lớp Abu Habi, 6 tàu hộ tống lớp Benuna và 2 tàu hộ tống lớp Murezi. Ngoài ra, quốc gia này có 38 tàu tuần tra. Hạm đội Hải quân Việt Nam được trang bị 9 khinh hạm, trong đó có 4 khinh hạm lớp Gepard của Nga và 5 khinh hạm lớp Pesha từ thời Liên Xô. Việt Nam cũng có tới 14 tàu hộ tống, gồm 8 tàu hộ tống lớp Monija và 4 tàu hộ tống lớp Tarantu đều do Việt Nam hợp tác với Nga để đóng, còn 2 tàu hộ tống lớp Pohang xuất xứ từ Hàn Quốc. Ngoài ra còn có 6 tàu ngầm Kilo mua của Nga cùng 26 tàu tuần tra. Về dầu mỏ. Theo thống kê mới nhất, Việt Nam là quốc gia có trữ lượng dầu mỏ đứng thứ 22 thế giới với 7 tỷ 210 triệu thùng. Một ngày Việt Nam tiêu thụ hết 525.000 thùng, trong khi sản lượng khai thác đạt 245 thùng một ngày. Còn các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, đây là một trong số những quốc gia có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới với khoảng 97 tỷ 800 triệu thùng, đứng thứ 7 thế giới về trữ lượng dầu mỏ. Một ngày quốc gia này cũng tiêu thụ lượng dầu khá lớn với 575.000 thùng, trong khi sản lượng khai thác lên tới 3.215.000 thùng một ngày. Trên đây là những so sánh cơ bản về địa lý, kinh tế và quân sự giữa các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Việt Nam. Còn ý kiến của bạn như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ ở phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người biết nhé!